nó cho nó ra trái đi. Mít. Dạ. Năm nay mày chịu ra trái không? Ủa, ăn trộm. Đi, mày đi theo tao. Thôi em không đi đâu. Đi. Đi, nhanh lên. Có gì đâu mà sợ. Thôi ngoại đừng có đánh nó. Tao quýnh nó đâu. Nè mày trèo lên cái mít này cho tao coi. Không, chị phụ cho. Ơi. Rồi tới đây là được rồi. Dòm cái mít này sao nó không có trái nè. Rồi bây giờ đập nó cho nó ra trái đi. Mít. Dạ. Năm nay mày chịu ra trái không? Dạ. Chịu. Ra bao nhiêu trái mày nói đi. 30 trái. Nhớ nghe. Đúng 30 trái không? Không có 30 trái tôi chặt tôi giục luôn nha. Dạ. Đúng rồi đó. Chịu mà la ở đâu? Ở thân cây. Nhớ nghe. Không có tụ đập á. Chặt giục. Người xưa tin rằng cây cũng như con người, bị đánh một chút cho biết sợ, biết đau thì sẽ tập trung sức mà ra hoa, kết trái. Chẳng biết cây mít có thật sự nghe lời hay không, nhưng cái lệ này đã theo người quê qua bao nhiêu thế hệ.
Ủa, ăn trộm. Ăn gạo gì ngày sáng rồi đó bụng quá. Chị Duyên làm cho Bút nè. Dạ. Đem lên tỉnh ăn đi. Dạ.
Hai bà cháu ra ăn nè. Ừ. Nó có nước gì mà nó Chao đỏ mày. Mít chao đỏ. có nước rồi, ít ít thôi rồi. Rồi, ăn đây. Chấm bánh mì. Món này sao ạ? Ừ, Cái nước có được không? được ngon. Vừa ăn. Gì Phúc? Có giò diêm khay mì nữa. Ăn kiếm khay mì ở ngoài. Cô bà Sắc, hồi sáng bà Sáu kêu con ra ngoài cây mít để làm gì vậy? Leo lên đó đặng mà dặn nó mà qua năm sau trái phải cho nhiều. Ồ mày, mà nếu sang năm nó không có trái nữa là sao? Thì nó đập rồi nó có trái chứ sao không có trái chặt dục. Sao mình không đánh nó tiếp? Đánh tiếp gì mình hứa với nó rồi hả, mày không có trái tao chặt mày đi dục. Vậy là chặt luôn nguyên cây luôn. Họ có ăn trao gì không? Không, cũng kho à. Kho với chiên rồi vậy. Đi đâu hả? Đi nè. Có nắm tay con Phật cái gì nè. Thôi con đi đâu thôi. Nè, cái người đẩy về sau kéo kiểu Hai, đẩy hai, ngoại hai. lên, nhưng đừng đẩy mạnh quá ngoại ngã. Hai tay đẩy cái tay bà. Sao mà con? Cây mít. Dòm cây mít nè. Cây mít. Dạ đi. Dạ. Còn nhắc dạ đi nữa. Thôi lại.